Hey, hello. Bonsai một ngày vui xin chào tất cả các bạn nha. Như thường lệ, chúng ta lại quay lại cái kênh Bonsai một ngày vui và gặp nhau ở đây đàm đạo chuyện trò về những cái thú vui đam mê về bonsai dừa. Thì trong cái chủ đề ngày hôm nay, mình sẽ trao đổi với các bạn về những tác phẩm bonsai dừa mà thời gian qua rất thịnh hành, được rất nhiều quý khách, quý anh chị, cô bác ở gần xa đã giao lưu những cái tác phẩm bonsai dừa ở trong vườn một ngày vui. Thì đôi điều chia sẻ trong cái video này và sẵn đó cũng giới thiệu với các bạn những cái tác phẩm bonsai dừa mini của mình ở đây. Bây giờ chúng ta bắt đầu ha. Rồi ha, mình xin khoe với các bạn chút xíu. Đây có một tác phẩm bonsai dừa nó khá phù hợp với lại kiểu dáng mini. Mình mới vừa vô chậu thôi. Thì cái này cũng chia sẻ các bạn là cái thời gian qua là mình có giao lưu rất là nhiều tác phẩm bonsai dừa ở khắp nơi, từ Nam chí Bắc, từ miền Trung miền Bắc thì hầu như là số lượng chiếm rất là lớn. Còn ở trong miền Nam thì cũng số lượng cũng vừa phải, tầm khoảng 30% các bạn. Do là số lượng mình tiêu thụ nó có số lượng cho nên giống như là mình có một cái thống kê vậy đó. Thì những cái tác phẩm nào mà hàng được đông đảo quý khách lựa chọn thì mình giống như là mình có tự mình thành cái phản xạ. Thì những cái kiểu dáng mà hiện tại trên thị trường cũng giống như là khách hàng yêu thích đó, thì nó có những cái tác phẩm bonsai. Cái này cái gọi là dáng bay nè ha, dáng bay nhẹ, hơi đôn gáo lên chút xíu. Thì hầu như là những người khách hàng mà mới biết về bonsai dừa thì họ thích những cái kiểu tác phẩm bonsai dừa mà cái dáng bay, thì gọi dáng bay nhẹ này, đó cái hình thù giống vậy nè. Đó các bạn thấy không? Đó, đây là một kiểu ha. Ở đây nhà có nhiều nhưng mà bữa nay mình chỉ đưa những cái này. Đó, đây gọi đây dáng bay nè, quay ngang cho bạn coi. Thì thứ nhất là họ chăm vào những cái bộ rễ, chăm quan sát vào những bộ rễ. Thứ hai là đến cái gáo thì có loại gáo trung, gáo mini, gáo nhỏ, gáo dẹp, gáo khổng lồ cũng có nữa, nhưng mà hàng khổng lồ thì chưa được yêu thích lắm. Cầm cỡ mini cái này ấy, thì nó dễ chọn hơn, vì vào cái chậu là nó tương thích, để trong cái bàn ở nhà họ chơi ấy, là nó rất ok các bạn ha. Dừa thì nó có cái tác phẩm dừa là một đọt, tức là một thân này nè, và có một cái tác phẩm dừa nữa là dừa hai thân, nó nằm trên một quả luôn. Thêm một cái nữa là tác phẩm dừa ba thân. Thì dừa ba thân á, thì số lượng tiêu thụ nó không được nhiều lắm, vì lý do cái giá nó cũng khá là cao, từ tầm 1 triệu cho đến 1,5 triệu, tùy theo cái tác phẩm. Có những tác phẩm nó rất là độc đáo cho nên cái giá nó phải cao, thậm chí có thể là giao dịch đến 2 triệu là chuyện bình thường nếu mà được vào tiểu cảnh. Còn cái hai thân á, thì hai thân trên một quả thì thông thường là giao lưu từ giá trên dưới 1 triệu. Thì cũng có những tác phẩm mà nó độc đáo hơn nữa thì cái giá nó cũng cao hơn, nhưng mà tầm nó dao động từ 800 đến 1 triệu. Thì cái giá đó là cái giá mà mình thường hay giao lưu với thị trường các bạn. Còn về cái dáng thì ngoài cái dáng bay á, thì bên cạnh đó còn có cái dáng mình gọi là dáng trực. Kiểu đây ở trên sân thượng mình thì đang có cái này, đây dáng trực. Dáng trực là thường nó đặt thẳng đứng gì thì nó có các kiểu là dáng trực. Dáng trực là dừa bonsai, dừa sim xanh, sim đỏ, và cái đây là tác phẩm bạn đang xem là sim hồng. Ở trong vườn mình đang có rất là nhiều tác phẩm này, và cái nhu cầu thị trường bây giờ cũng khá là lớn các bạn. Đó, đây rễ các bạn thấy không, rễ rất là nhiều. Cây thì cây không phải là cây già đâu, cây cũng vừa tuổi thôi, nhưng mà nó đạt được cái chuẩn cơ sở căn bản để cho quý khách hàng giao lưu nó vừa phải với lại cái túi tiền. Thì thứ
nó dao động từ, ví dụ như sim xanh dao động từ 400 đến 600 ngàn, là những cái loại dạng phổ thông đó, tức là những cái chậu mini như thế này nè, là nó dao động tầm cỡ đó. Và có những tác phẩm mà nó độc đáo hơn thì giá nó có thể lên đến tiền triệu, thậm chí là những cái cây mà bonsai dừa mà nó già là nó có thể là giá lên đến 2 triệu là bình thường. Ở đây là mình chỉ nói là những cái tác phẩm và bonsai dừa ở trong vườn mình đã có giao lưu thực tế, chứ mình không có nói những cái chuyện mà ở bên ngoài, tại bên ngoài có những tác phẩm dừa nó còn kinh khủng hơn nữa thì mình không có dám nói, mình chỉ chia sẻ với các bạn những cái gì mình có thì mình chia sẻ các bạn thôi ha. Đó là những cái hàng mà hiện tại thị trường họ rất là thích. Bên cạnh đó cũng muốn chia sẻ với các bạn là hiện tại là cái tác phẩm về những cái tiểu cảnh bonsai dừa thì được thị trường cũng rất là yêu thích. Thì nó cũng giống như những cái bonsai loại khác, khi mình lên tiểu cảnh á, nếu mà cái người làm nó có cái hồn, nó có cái tâm của cái người nghệ sĩ nó đưa vào trong đó thì chắc chắn những tác phẩm đó sẽ được yêu thích và cái giá thành của nó sẽ rất là cao. Sẵn đây mình cũng có một chút xíu chia sẻ đối với những người bạn, những người anh em có yêu thích bonsai dừa và có điều kiện để bắt tay vào mình trồng và có mong muốn là mình làm thương mại trong cái lĩnh vực bonsai dừa này. Thì một cái điều chia sẻ với lại tất cả những người anh em là khi các bạn đã có đủ đam mê, các bạn cứ làm đi và làm một cách nhiệt tình, một cách thông minh, có trí tuệ. Mình để cái tâm mình vào trong cái công việc của mình, để cái tâm mình vào cái tác phẩm của mình, cho dù là mình đi thương mại, mua đi bán lại, hoặc là mình tự trồng lên mình đi ra mình thương mại với thị trường, thì tất cả đều phải tập trung hết cái tâm trí mình khi mình làm việc đó, cho dù là một cái việc chỉ là mình gọi là một cái việc làm phụ thêm thôi. Còn nói về thị trường á, thì các anh em cứ yên tâm đi, thị trường cái nhu cầu đối với bonsai dừa theo cảm nhận mình là nó có và rất là lớn đó. Với điều kiện mình làm những tác phẩm đó là mình phải cho cái hồn mình vào trong đó. Thứ nhất là, hai là cái giá trị thẩm mỹ mình mang lại thì đối với những bạn mà mới chơi thì các bạn cần trau dồi học hỏi cho nhiều hơn nữa. Bởi vì bây giờ để mà điều kiện mà thông tin thì nó không có thiếu, mình chịu khó mình tham khảo các video của những người bạn, những người anh em trong nước cũng như ngoài nước, họ đã đi trước mình rất là nhiều rồi. Cho nên là những cái tác phẩm mà nó có mang tính giá trị nghệ mỹ thẩm mỹ mà cao á, thì sẽ được thị trường họ đón nhận một cách rất là nhiệt tình. Và dần dần với những tác phẩm mà có giá trị thẩm mỹ cao, mang tính nghệ thuật hoặc là có gì đó nét đặc trưng độc đáo thì sẽ được thị trường chấp nhận trả cái giá cao hơn. Họ không có phụ lòng cái công của những anh em mình, những người mà yêu thích, đam mê và sản xuất bonsai dừa đâu. Cái này là cảm nhận của riêng mình ha, mình chia sẻ lại với lại tất cả các anh em. Tại thời gian qua là mình có một cái khoảng thời gian là tiếp xúc cọ sát thị trường nó cũng khá là dài, và những cái nhu cầu phản ánh của thị trường thì mình ít nhiều cũng nắm bắt được. Thông qua cái video này mình muốn chia sẻ động viên với những người bạn, người anh em là đam mê và bắt đầu bắt tay vào việc là trồng dừa, sản xuất bonsai dừa để cung ứng thị trường. Các bạn hãy mạnh dạn làm đi, tập trung học hỏi, trau dồi thêm kiến thức để mình sẽ có những tác phẩm đẹp. Thị trường sẽ chắc chắn chấp nhận những tác phẩm của bạn trong năm nay và nhiều năm tới nữa. Rồi ha, cái này mình chia sẻ tâm sự chút xíu, tại vì khi mình đang làm mình có một chút xíu nào đó trong cái nỗi niềm thì mình xin phép mình chia sẻ. Bây giờ mình quay trở lại để mình nói về những cái tác phẩm bonsai dừa mà hiện tại của cái vườn bonsai một ngày vui. Bây giờ hiện tại là cái khách hàng mình đang còn nợ khách hàng rất là nhiều tác phẩm bonsai mini các bạn. Thì ở đây mình cũng chia sẻ luôn, vừa chia sẻ giới thiệu coi như là quảng cáo cái sản phẩm trong vườn mình, và cũng là chia sẻ cho những người anh em mà lúc nãy mình có nói, các bạn cứ tham khảo những cái tác phẩm của mình, các bạn cứ làm ra những tác phẩm đó, chắc chắn thị trường sẽ chấp nhận và đón nhận các bạn rất là nhiệt tình với cái giá cả nó cũng phải chăng. Thì đó là cái gọi là cái cung cầu thôi mà, đó là thị trường nó rất là có, cho nên các bạn cứ làm đi là sẽ có người tiêu thụ. Ngày hôm
nay là mình tự nhiên không có cái nổi hứng lên mình đi chia sẻ những cái nỗi niềm tào lao thì các bạn có xem cũng thông cảm nha. Ở đây cho mình một vài phút cuối của video để mình quảng cáo những cái tác phẩm bonsai vườn của mình. Thì lúc sáng này là cũng có một anh bạn ở trên Bình Dương, cũng là nhà vườn cây cảnh, có điện thoại xuống là kêu là cho xem hết những cái tác phẩm ở trong vườn để mà lựa chọn giao lưu. Thì sẵn đây mình cũng quay trở lại. Nếu anh có lên anh xem cái video này thì anh xem lại thật kỹ nha. Đây là những tác phẩm bonsai dừa sim hồng của mình. Đây nó 2 đọt nè, cây này là 3 đọt, dáng nó chân kiền, còn cây này là cũng 3 đọt mà dáng nó chậm lại. Đây là cũng 3 đọt nè, 3 đọt sim hồng, cũng là kiền 3 chân luôn, chỉ ra dáng 3. Còn cái này là dáng 3 nè. Đó. Xung quanh chúng mình ở đây là những cái tác phẩm bonsai dừa 1 đọt, dáng huyền, dáng trực. Hầu như là trong đây là sim hồng là mình dáng huyền với dáng trực là nhiều. Đây cũng 2 đọt nè, 2 đọt. Còn ở đây là sim hồng cặp lá trẻ, hôm qua đã giới thiệu rồi. Đây là cũng 3 đọt đây nè, sim hồng. Những cái này thì còn phải cần thêm chút ít thời gian nữa mới giao lưu được. Còn mấy cái cây trên kia đó khoảng 4 cây đó, 5 cây theo yêu cầu của anh là mình có đủ hàng để mình giao lưu với anh nha. Quên không giới thiệu đây một cái cây dừa phát tài nè, nó có sọc lá mini đó các bạn. Đó. Còn đây là cũng phát tài luôn mà sọc xanh, còn kia là sọc hồng. 2 cây kế bên đang đọ sức với nhau. Rồi ha. Một vòng ở trên vườn đi. Đây là những cái cây để mình rút lá lại để cho mốt có thành những cái cây có cái cổ bự nè. Đây không? Đó. Còn nhiều nữa các bạn ơi. Hôm nay giới thiệu các bạn vậy, với lại mình quay lại mình khoe với các bạn. Đấy, ở đây các bạn thấy không? Để kế bên để mình đọ dáng, đọ sức được cho nó dễ nè. Đây là một cái gáo, cũng là gáo mini sim hồng, dáng trực. Còn ở đây cũng là một cái dáng bay, mà bay này bay cao, bay nổi. Em này thì nó giống như là kiểu tiết kiệm, dùng cũng có cái 3 chân thôi mà đứng rất là lực. 2 rễ là đủ đậu rồi. Cái này rễ nó đang còn nuôi để cho nó mọc xuống dưới, nó bám cho nó giữ cái này cho nó không có lắc nữa. Thì cái này mới cứng. Thì cái tác phẩm này nó không có đầy đủ hết những cái rễ, nhưng mà nó có cái tính độc đáo riêng của nó, cho nên là mình cũng chưa định là nuôi rễ nữa. Còn bộ lá thì lá mini các bạn ơi, lá rất mini nha, ngắn lắm, có khúc rồi thôi, khúc rồi. Đây là những tác phẩm phổ thông. Đó, bạn nào yêu thích thì cứ comment hoặc là kết bạn Zalo của mình 0812399939 rồi quay trở lại ha. Đây mình đưa cho 2 bằng kem ha, sát vô. Đó, tác phẩm này thì nó chỉ nhiêu đây thôi. Cái này nó bự lớn như nè. Cái này thì mình sẽ bật mí sau. Đó, đố các bạn xem những xem tác phẩm này thì có nhận xét gì về cái kiểu dáng bon mini này. Đây, lá mini nha các bạn, rất là mượt mà. Bonsai dừa sim xanh thì lá nó mượt hơn nhiều so với lại mượt và óng ánh hơn nhiều so với lại cái sim hồng của mình. Sim hồng của mình ở đây là nó chưa, cái lá nó chưa có được chuẩn như vậy. Bữa nay bắt đầu cho nó ăn phân các bạn. Đây là tác phẩm dừa mà mình theo như mình là rất là giá trị, độc đáo. Mình sẽ để cái cây tác phẩm này để lại chơi đây nè. Đấy. Thì tản mạn một chút xíu trong cái video về bonsai dừa ngày hôm nay. Hôm nay tại vì từ sáng đến giờ mình làm mình mệt quá, có chuẩn bị sẵn những cái nội dung để mà quay, nhưng mà chiều muộn quá rồi lên đây thấy mệt không có làm biến, không có xuống dưới, thì thôi bây giờ mình cũng xin phép chia sẻ 8 đôi điều với các bạn, có gì các bạn thông cảm ha. Đó, bên cạnh đó các bạn xem video các bạn cũng được thưởng thức những cái độc đáo ở trong cái vườn bonsai một ngày vui rồi. Thì mình tin các bạn chắc không có phiền lắm đâu. Nói đi rồi nói lại các bạn thông cảm nha. Bây giờ nó có cái như thế này, sắp tới mình sẽ, nói chung là mình mong muốn mỗi ngày mình sẽ có video up lên liên tục cho các bạn, ngoại trừ những lúc mà mình đi du lịch thì mình không có thời gian để mình quay thôi. Nếu mà đi du lịch liên quan tới dừa mình cũng quay cho các bạn luôn. Thì sẵn đây, ví dụ như các bạn mà yêu thích bonsai dừa, đặc biệt là có những cái câu hỏi về liên quan đến bonsai dừa, các bạn cứ mạnh dạn comment lên cái chỗ mà cái video mình xem bất kỳ chỗ nào thì mình sẽ biết được cái đó, thì mình sẽ làm những video nói về cái giống như là đáp trả lại cái câu hỏi của các bạn, để các bạn được hiểu rõ hơn về bonsai dừa. Mình tin là
có rất là nhiều bạn bây giờ đang làm những cái kênh hướng dẫn về bonsai dừa, thì các bạn mà mới biết hoặc là có thích trồng chăm sóc bonsai dừa, các bạn sẽ có nhiều cái lời trả lời khác nhau, nhưng mà tập trung là cuối cùng cũng vẫn mục đích là để cho những cái người mới chơi, những người đang chơi và những người sắp chơi biết và hiểu về cây bonsai dừa, mà nhằm để vừa chăm sóc vừa phát triển cái mô hình loại này. Cái video mình đến đây là xin kết thúc ha. Khi các bạn xem thấy ok, các bạn ủng hộ mình bằng cách là like, đăng ký kênh để mình theo dõi những video hấp dẫn tiếp theo. Bây giờ mình xin chào hết tất cả mọi người ha. Đây đó, video cũng khá dài rồi. Cảm ơn tất cả mọi người nha.